Dạ con nói bà đủ luôn năm. Dạ dạ con nói bà lấy bà kê mình tin liều nó năm rồi mới đủ luôn. Con bà còn phụ không? Đây con bưng phụ đó. Được rồi con. Nó vô nước lạnh. Còn ánh sáng ổn không anh em? Để né cái bóng. Nó chịu khó. Quý vị các bạn thân mến, hiện tại thì sau khi mà nấu nước đường xong rồi bây giờ ngoại tèo đường nó tới rồi, bây giờ ngoại bắt đầu bước vào cái công đoạn mà mình nghĩ là vô cùng độc đáo, đó là công đoạn cô đặt kẹo và bắt đầu kéo kẹo. Nhiều Tú á. Dạ. Nó, bà nội hỏi cái gì hả con? Bà nội này cái hồi con đi học lớp 1 đến giờ mà con bây giờ con học lên lớp 12 rồi mà bây giờ con ra trường rồi, con về con có vợ mà bây giờ con đã được 2 trai 2 gái là 4 mà bây giờ cũng còn thấy bà làm mua Phật sao cái kẹo bà Có cháu ngoại rồi mà giờ còn vẫn còn thấy bà làm. nó đi rồi nó đi học rồi mà đi cháu nội chứ cháu nội cháu cố thì nó đi Sài Gòn. có 3 đứa cháu cố 2 trai 1 gái, ba nó dẫn vô Sài Gòn. Làm cho bây giờ nó ở không là không được đâu. Dạ. Ở không nó đau cho nên xuống bác sĩ bác khám á. Dạ. Bác ấy nói bà nội cái bà ăn cái thứ gì mà bà không có bệnh. Dạ. Tôi nói ăn chay bác sĩ. Dạ. Ông nói ăn chay sao mà ngon dữ rồi. Dạ. Sao con người ta đau tùm lum hết. Dạ. Nhiều bà hỏi chứ bà Tèo bà có đỡ đường đó cho bà hỏi cái gì lại. Bị đỡ anh chị trong nhà. Nhiều bà hỏi lắm. Mà sao tôi bệnh không hả bà, mà sao bà không có bệnh. Tôi nói mô Phật biết cho mấy bà. Khổ dãy chắc con. Phải nói cho mấy bà chứ. Một chút nữa cái là nó nguội na. Dạ, dạ. Ồ. Rồi ngoại làm cái này mấy chục năm mà hả ngoại? 10 mấy năm mấy trăm năm này mà. Mười mấy năm hả? Cái nghề làm lâu rồi mà. Ồ, chắc là phải mấy chục năm chắc ngoại ngoại lộn rồi. Ngoại làm kẹo này từ năm ngoại nhiêu tuổi nè mà chắc chắn con suy ra được liền nè. Vô đây rồi lên đây rồi mình mới làm. Dạ. Mấy ông chị đắc chị đơ mình mới biết làm chứ. Dạ. Chứ đắc cái đâu có con. Hồi vô đi mướn nhà ở mà. Không chắc phải mấy chục năm rồi đó. Đó. Ngoại có nhớ lúc ngoại vô đây là năm mấy không? Năm 1900 mấy không? Vô đây mình đổi cái mấy ông vợ phóng vô. Ồ vậy Chừng tháng ra mấy ông vợ phóng vô. Ồ vậy là trước năm vô 75 là rồi. vô con biết không?
mấy ông vô cái nhà ông Quy Cẩn. Mình thì mình cũng gặp rồi. Ông Huy Cận. Mình cũng gặp rồi. Ông, hồi kia ông làm lớn. Dạ. Đấy. Bên mình nó chuẩn bị. Dạ. Để mà nhau vô đất sống không. Vô tôi nói ông chồng tôi nói nè ông Năm. Cách mạng. Bên mình đó. Ông nói sao mà biết. Mơn dài vậy. Ông nó tức cười quá. Ủa vậy là ngoại là 50 năm, gần 50 năm rồi, 45 năm. Năm 1975 là 45 năm rồi. Ông mới học. Ngoại nó có mười mấy năm rồi, vậy là ngoại cũng bắt đầu quên rồi nha bà con. Rồi làm cái nghề gần 50 năm, nửa thế kỷ. Đó cho nên ngoại mới nói là xưa ngoại bán kẹo mà những người mua kẹo giờ có cháu nội cháu ngoại mà về còn nói vẫn thấy ngoại vẫn còn bán mà. Thôi nó khổ lắm chú ơi. Dạ. Nói thật cái vậy. Dạ, giờ hết khổ hả ngoại? Bây giờ bà cũng nói thiệt lũ con. Dạ. Con ông Cát với ông Thuận này. Dạ. Với mấy ông mà làm việc đó. Mà đậu đó rồi con dâu nó đổ xăng cái thằng nhỏ cháy kia. 2 đứa trai. Mà xuống trình với ổng. Dạ. Mà ổng nó thiệt với chú nha. Con dâu á hơi người mà gan lộn cái con này nó gan. Nó theo nó giữ cái thằng nhỏ thằng con tôi á. Đi á trên ghế đó. Dạ. Dạy cái nó về nó mua hơi lấy xăng. Ở đây đút ở ngoài bụi á. Đến khi thằng nhỏ say quá về cái cởi áo cởi đồ nằm dưới đất xi măng hả con. Dạy cái trút chảy vô cháy hết trơn. Chảy mỡ. Miệng nó không được nữa. Cứng miệng. Nó chảy hết rồi mà. Mạt mũi gì người ta bị lan từ trên nhà mà lan ra tới ngõ xương không. Rồi chở vô lên Ban Thục rồi mới chở lên trên tỉnh vô Sài Gòn. Vô Sài Gòn chừng có nửa tháng cháu đi rồi mà chịu sao nổi. Rồi về có giờ chú biết nó gan cái con vợ nó gan, nó lấy cái dao nó chặt cái tay của nó. Không phải chặt thằng con mình đâu. Chặt cái tay nó mà nó không đi nhà thương. Hỏi cháu làm sao cứ gom đổm mà. Nó không đi nhà thương, nó xách nó bỏ vô hồ tiêu. Mình đi ra cút miếng đất nó nóng cơ, nó đứt cái chân. Mình phải chạy xuống nhà thương mình băng chứ. Cái đây không, tự cái rồi ở nhà cái rồi lấy cái dao á đem ra kia đó cái chặt cái ra. Cái rồi bỏ xuống cái hồ tiêu. Rồi ở nhà tự băng bó. Cái con này căng đậm. Rồi nó thay lại nó kiện tôi lên tới Trung ương. Nó kiện bà nội này lên tới Trung ương. Lên xuống dưới ông Cát ông Thuận cũng đập bằng đập ghét tôi nói nè. Mấy ông nghĩ coi cũng tay trong tay ngồi mới hòa bình chứ. Ông không nhờ tay trong tay ngồi làm sao mà giờ này ông ngồi ghế cao. Mình phải nhờ chứ. Đó nấu cái đủ muối gạo mắm bột ngọt đủ loại ăn hết. Chưa đâu con chưa đâu. Nó lâu mùi lắm. Đủ rồi đó rồi giấy mực. Giờ một lần á bà ở ngồi Mỹ Thạch tay chân thì ngồi với dân tộc đó. Rồi mình 70 đó. Con mua con hỏi ngoại đi ra nghe mua nghe mua viết mua đồ con vác cho trong cái bành á. Rồi mấy ông không có sót chứ sót được là chết á. Mấy ông ngoại cái chỗ mà ngoại hay kéo kẹo con thấy mà chờ hình đẹp đây đẹp nè đó con đâu. Ủa đâu trong đây luôn hả? Ủa ở đây ở đây hả ngoại? Đó đó con. Ôi Hồi bà cũng tay trong tay ngồi cũng đãi chứ. Đâu có phải chuyện không mà kể chuyện vui đâu ơi, mấy chuyện buồn mình quên đi chứ đâu. Con biết không? Lấy cái súng của bên quốc gia á. Quốc gia bị hơi bền với nhau rồi rớt cái súng ở trần cái áp dân lược đó con. Cái là bà ra bà đi tiểu bà thấy cái bà chạy vô bà nói ông chồng bà nè rớt cái súng bây giờ ông tính sao. Cái chỗ ngoài nấu đâu mà thấy không mưa tôi ra tôi đem vô nhiễu trời ơi đó nó bùn nè, bùn đất đỏ chưa đâu con, nó còn nóng lắm, nó nguội đây rồi đó. Bây giờ ngoài ta bắt đầu thao tác này châu gia hồi đó ngồi thì cái đó giờ mấy ông có giúp đỡ nữa đó, tôi nói mấy ông nó mới giúp đỡ cho bà nội thì được ngày nào bà nội hay ngày nấy mà bà nội mừng chứ bà nội không có nói sao hết.
cũng như hồi kia bà cũng cực khổ. Bây giờ mấy ông cũng trả lại cho bà Nậu, vậy là mừng rồi đó, vậy là được rồi, quý rồi. Rồi cái cây mà riết nó bóng vậy luôn rồi, ngoài kéo kẹo từ đây luôn á hả? À, Đây quất nè. vô, Dạ. quất vô rồi không? Quất vô. Quất vô kéo ra, quất vô kéo ra, rồi nó mới tráng kẹo chứ. Đó. Rồi bắt đầu ngoài xăng qua quần lên này là con ấy. Bà để dầu và thoa vô. Rồi, theo. Thoa vô nó biết tóc. À, thoa vô đây hả mày? Thoa vô đó đó con. Rồi mấy cái khác mình còn lạng vô mình coi như là ấy vô cái vụ này là không biết làm không? Còn không cái làm súng đó con biết sao mà lên mưa cho cách mạng không? Tháo ra, tháo hết rồi, lấy cái ma cao á cột là lấy cái chuỗi mình quét nhà đó. Dạ. Nó cuồn của mình cột ra ngoài. Cái này là dầu ăn hả mày? Dầu ăn hay với dầu gì con? Dầu ăn. Đó, mình cột ra ngoài. Mình đi qua cái khấn đề mình khỏi, mấy ổng không có sót chứ, sót là mình cũng ở tù rồi. Vẫn quay trở lại. Nó đọt chân nội cái trong nó đập cũng lòi tành. Dạ. Thấy... nước xà bông nó đổ vô trên miệng. Khổ lắm con. Mình lấy dầu ăn để lát nó đừng có dính hả mày? Dính, nó không dính. Dạ. Nó mát dầu con nè. Vậy nó được chưa mày, sắp được chưa? Số gần tới. Nôn quá. Cùng. Lái ngoài qua chuyện khác, còn là ngoài cái lái lại chuyện cũ hay. Chung hồi đó bà cũng thiết cái trái dơm non. Dạ này. Bây giờ quý ông đây cho cũng mừng thiệt ạ. Dạ. Nó mấy ông có cho tôi ăn có tết cũng thỏa mãn. Dạ. Ô đây con lại làm đây. Rồi, xuất sắc nữa. Còn nóng này con nè. Ô nóng. Nó lâu nguội lắm. Dạ. Chút nữa rồi nó cứng. Thử nha. Nóng lắm không mày? Còn nóng con. Nóng hả con? Nóng dục da. Dạ. Nóng vuột da đấy. Rồi cái bếp này nè, chắc rồi. Nó mưa chứ nó không mưa rồi. Mưa thì nó cũng, nhưng mà cái bếp như vậy mới truyền thống. Nãy có gặp cái chị con gái ngoại ở ngoài đó. Chị có nói để cho mốt chị làm lại cái bếp cho ngoại đó. Đậu chưa? Để đây nguội nước đó con. Khoái cho nó nguội nước. Công phu dễ sợ. Thôi mình nghĩ rằng đây là những cái thước phim mà mình nói một trong những cái thước phim mà đẹp nhất trong cuộc đời mình đi làm nghề nha các bạn. Đó, mình đã từng đi làm những cái series khám phá Việt Nam với ông Martin Yan, rồi với Robert Denhai, rồi những cái series mà gọi là chất lượng quốc tế, phát sóng ở bao nhiêu kênh nước ngoài rồi, trên quốc tế rồi, nhưng mà chưa bao giờ mình được chứng kiến những cái hình ảnh mà phải nói là nó đẹp lung linh. Nó gần cứng này. Gần ấy rồi. Quái cái nước nó nguội để lên cho nó mau. Châu hầu kia bà đi căn cư tùm lum hết. Cái bà ở chỗ thầy công á cũng ấy mà đi miết mà cũng khổ. Nhưng nói tóm lại là giờ bà ở đây thì các anh chị thì ở gần đây thôi đúng không? Lâu về thăm bà đấy hả? Ở sát bên nè. Sát bên vậy. Sáng ngày nó đi chợ nó bán rau con đồ con. Nó cũng khổ quá, con nó đông. Khổ quá. Các anh chị thì con chồng thì đi xe thồ. Nó khổ. Với lại bà thì nó có cà phê cái đồ mình cũng đỡ, nó không có mà. Nó cực vậy. Thế nên là bà mới làm vậy kệ nó. Mình ăn đồ cầu mình để là ví dụ mình xuôi tay ra là nó cũng lâu mình chút ít cũng đỡ. Bây giờ thế mình chờ mà ngồi đây mà mình dài mình chờ cho nó to thế cũng tàu hết. Thầy trẻ nó mình có cái nghề dài đường tiếng sống qua ngày với bà con. Ngày trung bình bà bán được nhiêu tiền bà biết không? Ví dụ bà ránh nở thì bán được 100. Mà bà quánh không nở thì cũng được 8, có bữa 8-90. Nó cũng đây vậy đó con. 100 là cả vốn lẫn lời luôn á hả?
thì cũng có cái cũng lặng giống những lời tiếng qua sống qua ngày con. Bây giờ làm sao rồi ông cũng đi sớm quá mà cũng không sớm gì 85 rồi mà. Đúng rồi, 100 thì đúng rồi. Như ngày bà bán khoảng 200 bịch, trăm mấy chục bịch, bịch ngàn ngàn thì cũng trăm mấy 200 đó. Đó, con thấy không? Dạ. Gần nguội rồi đó con. Hay quá, sao nó gom lại thành một nguyên một cái bánh luôn đẹp dễ sợ. Nó á, chịu khó mình mua bột về mình rang trước đi. Dạ. Rồi đâu vào đó rồi cái mình biết làm. Dạ. Đậu cũng vậy, cái gì nó cũng phải trước hết. Dạ. Chứ làm một lần làm nọ không kịp đâu. Nó cứng cái làm sao mà quất con. Dạ. Nó cứng kẹo là kéo không ra. Dạ. À. Coi như là cái này là đường trước, rồi lát nữa mình mới ra mình mới bỏ ấy vô sau. Đây là dầu mình thơm mấy con nè. Dạ, dạ. Vậy nó phải tróc chứ không đâu nó không tróc. Nó có một cái lớp dầu ở ngoài rìa đó, chắc là quý vị các bạn nhìn thấy hả? Dầu nó nằm ở dưới Dạ. cái mâm đó không? Bưng cái mụn á thì cũng nó để ở nhà con nó nuôi. Mà bây giờ mình làm được kệ mình chịu khó đó con. Dạ. Mình làm được đằng nào làm. Rồi mình làm vài có đứa nó học á, mơ mốt nó bán. Dạ. Vậy á. Dạ. Mà cũng như mình truyền cái nghề là Dạ, dạ. một Phật. Nụ cười của ai nhìn trên cả tuyệt vời. Xuống cái trường á, Dạ. nhiều đứa nhỏ nhỏ á chú. Dạ. Nó hỏi trời bà nấu bữa nào bà nấu và cho cô lên cô học. Lên học. Dạ. Nó chứ mà nó con cho con mẹ con sợ mơ mốt cho mẹ con đi sớm. Dạ. Rồi con có cái nghề mô Phật. Dạ. Bài con vậy. Dạ. Nó tự con phán thác ra con Dạ. nói với nậu. Dạ. Dạ. Mô Phật ơi chết cái trầu ơi. Mà bài đâu cái đứa nó sân ý. Yeah. Có đứa nó bán sao đâu bán. Yeah. Rồi mà ảnh chạy ra cái giờ mình ảnh ra chơi cái ảnh chạy ra cái đứa ảnh cái anh này có tiền mà cái anh không có tiền con rồi đó bà đưa cho 2 gói chạy gió ăn. Yeah. Ăn rồi chút nữa vô lớp học. Là bà cho không luôn, bà không có lấy tiền luôn? Không Yeah. có lấy vì nó không có tiền đó, chú thấy Yeah. tội chứ. Yeah. Nó đứng Mà nó thích cháu ăn kẹo. mình mà. Dạ, dạ. Nó thèm Mấy kẹo. bà lo rồi giống ở đâu Ừ. mượt chứ hơi sức ở đâu cháu nó ăn thì còn chứ. Yeah. Hơi sức ở đâu mà mấy bà tính sao hơn tính thua. Yeah. Gì vậy nó mà tèo kìa mà ra xuống thống kệ xuống trường mà khoát hết. Yeah. Mô Phật tới cái trời. Yeah. Rồi tiền đâu mà trả tiền được. Yeah. Có thu chứ. Yeah. Mấy bà khéo lo. Ủa, bà cái tên Tèo ai đặt cho bà vậy? À. Cái tên Tèo á ai đặt cho bà vậy? Cái nào? Tên Tèo á. Tên Tèo cho mẹ mình đặt chứ đặt. Ủa vậy hả? Tên thật là tên Năm. À. Dạ. Tèo là do mình đẻ cái con đầu á. Dạ. Dạ. Mà nãy tụi cho nó đó. Dạ, dạ. Đây, hãy xem đây nha các bạn ơi, đây là những hình ảnh trên cả tuyệt vời. Rồi, trong cái phần này thì mình xin phép được miễn bình luận tất cả tất cả mọi hình ảnh này, âm thanh này chỉ dành để cho ngoại. Đó. Chút nó cứng. Thầu quá, mấy chú đây mà thấy nhà cửa nó tọt ở đây nè. Dạ. Ở biểu thằng Nó dột quá. Thằng rẻ. Dạ, bị dột, dạ. Rẻ mà con chú muốn mua cho bà nội cái món đi. Dạ. Mày về mày bác giùm nó tao đi. Nó để nắng rồi cũng làm cho. Dạ. Thôi không sao đâu, ngày nay con giúp ngoại có tiền á. Đó, xong rồi ngoại chỉ đạo liền. Bây giờ tao đưa đây nhiêu tiền tụi bay làm. Chú ra thầy cũng chở bà nội đi xem con nha. Dạ. Mà con vô tới Sài Gòn mà cái bà đó cũng tưởng mình. Bà ngầu bà nói quen luôn.
Dạ. Nồi nói miết thầy ông làm lễ rồi đó con, Dạ. ra ngồi chơi đó, Dạ. giờ nói chuyện, Dạ. cái bà ngầu của bà nói có sao đò mình Dạ. không có đây được, đứng lên ông vô ông làm tóc. Bà nội chứ sao đi đâu bà làm bận đó vậy. Dạ. Bây giờ còn người ta nói mà giờ bà không nói Dạ. rồi. Dạ. Bà nội phải nói chứ. Cái tay ngoài rung đó. Nó khổ lắm. Đi đâu bà nói đó, bà đi đâu bà nói đó vậy. Dạ. Rồi ra Nhưng mà khi nói vậy nhiều mà vậy mới khỏe đó ngoại. dạ khỏe chứ, Đúng đi không? bớt Dạ. nó khỏe lắm. Dạ. Dạ. Mà nằm đây nằm trúng là nó đổ bệnh. Dạ. Mình đi vậy nó bệnh nó không có đổ. Dạ. Mình làm hơn nữa mình ăn chay ăn đồ hết, Dạ. Dạ. nó cũng đỡ. Ồ, dạ ngoại ăn chay trường luôn. Ăn luôn với chứ con. Dạ. Ồ, nó cứng rồi kìa. Dạ ăn mặn vô nó mửa. Dạ. À, ăn mặn vô nó mới ói hả? Nó Mửa. Không chịu. Ồ. Đó, một rồi cứ về mà mấy chục năm trời. Vậy chứ mà ở đây cũng ban cho bà được cái nghề nó đâu có vậy đâu. Làm cho nó vui. Cái đồng ra đồng vô nó thấy nó vui. Yeah. Còn cứ ngửa tay tao tay ít đồng, nó tôi mới đưa cho bà đó mà sao bà làm sao mà hết rồi, nó khổ vậy. Đang thà mình làm. Yeah. Mình đang ăn gì mình ăn con. Yeah. Mình xin bữa với hơi nó cho bữa với hơi chứ không có đứa nó kể nó bà chắc cười quá đi, tiền mà sao bà tiêu như nước à, mới đưa cho bà ra bà tiêu hết rồi, bây giờ bà hỏi cái gì nữa. Yeah. Nó khổ vậy đó con. Cái này mình thấy có một cái điểm chung trong toàn bộ các cái tập tiếng Rao mình đó là hầu hết các Đó, cụ á, là các cụ những người lớn tuổi ha, U80, U90, có người cả người U100 cũng vậy, gần tất cả đều là không muốn lệ thuộc vào con cái đó. Và các cụ vui sống với cái nghề của cụ mình. Nói chung là thứ nhất là thôi mình đâu không giúp được nó thì thôi mình ráng mình tự lo bản thân mình nghĩ rằng cái tinh thần của các cụ trong các nhân vật trong các cái tập trong cái chương trình tiếng Rao mình hầu hết là đều mình nghĩ đây là một cái thông điệp cũng như là một cái triết lý sống nó rất là nhân văn của những người lớn tuổi, hay lắm luôn đó. Mình làm gì chứ mà tối có bữa làm 10 giờ bà lên mà tụng kinh rồi bà đi ngủ. Rồi sáng mấy giờ bà đi bán? Cỡ sáng là dậy dồn cái đó. Yeah. Quét trăng quét ngồi quét hết. Yeah. Rồi thay lại sạch sẽ đâu vô đó, rồi cái bà vô bà ăn, rồi cái 7 giờ bà bưng đi. 7 giờ bà đi. Bưng đi xuống chưa được tiếng đồng hồ lại. Ồ. Xuất sắc vậy. Còn nhiều anh nó đi kiếm. Yeah. Bà nội ngồi chỗ nào ngồi chỗ chứ sao tùm lum tà đó. Nó ngồi chỗ rồi xin cái gì nó ăn. Yeah. Là tức 7 giờ sáng là ngoài đi qua trường học. Không, bán ở trên chợ cái rồi mình đi xuống. Ra chơi rồi mình xuống không. Nhưng mà thường là hết ở ngoài chợ luôn rồi. Có bữa còn mình chạy xuống chợ. xuống nhỏ. Xuống trường là bán đắt nhất. Yeah. Cái nó bà nội cái sao bà nội con ở nhà cũng có bà nội mà không có vui vẻ, bà buồn khiêu mà có hỏi tới rồi bà nói mà không hỏi tới, còn sao bà nội bán kẹo vào cái miệng bà nội lì tân nó mô Phật. Sao bà vui quá đi. Thôi bà lên nhà bà ở ta với bà nội con, rồi bà tập bà nội con ăn nói như bà vậy. Mô Phật con chắc cười quá đi. Nít đứa mà, nó lanh. Con nít nó nghĩ sao nó vậy à. Dạ đúng rồi. Mà nó thấy mà bưng mông kệ nó xuống là nó o hết vô nó hôn. Mô Phật, nó cứ cái mặt nó hôn, nó mô Phật ơi. Vậy hả con? Dạ. Bữa nào mà không đi bữa là nó nhớ rồi á. Dạ. Nó nói bà làm sao mà cái kẹo nó thơm mà là nó ngon. Dạ. Bà ăn nó không đau bụng. Nó mô Phật. Thế sao con nói vậy? Nó không, con ăn con biết vậy. Dạ. Mà tuy là kẹo thân tiện cũng có mà ăn không bằng kẹo bà nội. Sang cười từ đầu tới cuối. Đúng là xưa ngoại phải đi làm MC mới đúng. MC dẫn chương trình mới đúng. Cái gì mà cũng phải chịu khó con à. Dạ. Câu này hay nhất. Dạ. Cái gì cũng phải chịu khó. Bà đây nè,
Bà chạy qua ngang Ô, đây là cái bịch kẹo phải không bà ạ? lại nè, đó đó, kẹo ra đó, đó. Đây nè, đây là bịch kẹo ú đây nè. Các bạn trẻ, một số bạn không biết bịch kẹo ú nó ra làm sao luôn nè. Đó, kẹo ú tuổi thơ nè, mọi người thấy không? Đó. Đó, Có từ bà ở đây gần mà đây nó nè. ra đó. Đó. Cái bà ở gần đây nè, bà cho bà mơ mốt á. Mẹ biết kẹo ú không? Rồi đừng Ăn không biết thử đi nha. con, ăn đi. Ê, thích đâu mà sợ. Ăn cái việc ăn đi. Ăn đi con, ăn cho biết kẹo buôn hồ. Ăn cho biết kẹo buôn hồ. Buôn Phật. Cái bà ở gần đây nè. Mày qua mày học tao đi. Dạ. Mơ mốt á, tao có chui tay á, Dạ. thì mày bán. Chứ cái nghề kẹo đây mà sao không bán? Dạ, Không ra dạ. hết liền mà không bán. Dạ. Anh nói, hôm qua chị quất có mấy cái quất cái chị hô tao nó giục tay. Quất comment quất lát mình coi quất nha. Còn ngoài quất kẹo. Dày dầu nó mới chắc đó con. Dạ. Bữa có chú ở Gia La ở La Cung. Dạ. Mà chú không biết chú đi đâu mà chú ghé vô. Dạ. Chị chú ghé vô tôi hỏi chứ chị chú à. Ông con hỏi người ta hỏi chị. Dạ. Ở nhà bắn cái bài làm kẹo đâu. Dạ. Dạ. Ông xuống ông vô nhà. Dạ. Hỏi cho chú ở đâu hả chú? Dạ. Ông ở Gia Lai. Ừ. Mua Phật. Dạ. Hỏi chứ vô bật đồ ra đơn cái nấu á Dạ. con. Dạ. Dạ. Cái ông quay mua Phật. Ừ. Em không có biết con. Dạ. Rồi cũng hỏi ông, hỏi chú quay gì vậy? Ông nói mua Phật, mình nào làm đi con. Dạ. Nấu cái khi mà kẹo rồi là quất rồi là kéo kẹo ra. Dạ. Rồi ông mới đi. Dạ. Ông thấy rồi ông Dạ. đi. Dạ. Đây. Làm cái đây mà nó không có gì dơ đâu. Dạ. Sạch. Thấy vậy nhưng mà rất sạch nha. Cây cột để nó chiêu rồi con. Quất Dạ. miết đó nè. Cột bức mỹ kinh siêu. Bây giờ để bà dọn cái đây cái đã. Dọn cái đây rồi bà mới bỏ được. Dạ, lát mới bỏ qua đây được hả bà? Con đây vớt. Rồi để con Lên vớt cái ghế con. Dạ. Ghế nhà tay hết nè. Đầu chưa? Mua Phật. Chắc. Có ở ổng có mưa không con? Dạ không, hết mưa rồi. Không hả? Hết Dạ. mưa rồi hả? Dạ. Dạ. Ok. Ok. Trời, ok luôn. Vậy cũng được á, ổng thương mà. Dạ. Khổ quá mà. Ổng thương đó con. Dạ. Hồi kia bà cái gì bà có cái gì bà cũng làm. Cái này bỏ ra hả ngoại? Hay là bậy mở ra gì luôn hả? Để đó bà. Dạ. Bà banh ra rồi bà mới đặt rồi bà mới kéo. Nó Đúng sẵn rồi, đó. bột. Cái làm rầu mà đứng đó là kẹo cứng. Dạ, làm là phải nhanh vậy luôn á. À. Thôi cho nên là mình không có thể phụ được nha bà con. Ừ. Chị đứng xem thôi. Bột cái đó bà rang rầu đó. Dạ. Bột này phải rang trước luôn. Rang chắc không? Rang thôi nó đau bụng. Dạ. Mình biết nó ăn nó chỉ đẩy đó con. Ồ. Đây bột mì hả bà? Bột mì đó hả con? Dạ. Bột mì mình làm bánh mì đó. Dạ. Họ mua về họ làm bánh mì họ bóp đó. Mình sẵn vậy đó con. Nếu con mình đậu đó.
Đầu mới làm cho kỹ, không kỹ nó gì luôn. Lông đậu ở đâu rồi không biết. Lông đậu ở đâu nè. Lộn với lông. Lũ con bờ, đứng đó bà lên bà bưng cái lông đậu xuống á. Chứ bưng lông đậu. Dạ dạ bà lên bà bưng cái đậu xuống. Hả? Đó, không thấy không? Đậu ron về đây nè. Đó. Vậy mình mới làm nó cũng ngon cái kẹo chứ. Không kỹ là nó dịu. Nó không giòn kẹo đó con. Đó. Mưa cũng đỡ. Vậy cũng đỡ đâu. Tắt lại đó con. Mình mới quất lên được chứ. Cha mẹ của bà nội chết sốt quá. Con nắm giùm lên bà đắp lên đầu đó con. Không. Quá đi. Cái gì cũng vậy, sớm ấy là được. Tấu quá còn không được. Nó khổ vậy. Giờ ra đó. Đây nè, rớt rồi con. Cái gì cũng rớt rồi con ơi. Điện này. Rớt này nó đậm á. Cái đây mà thanh niên á, làm mới là ngon á. Giờ bà không có ít tay à. Cái hồng gái làm ngon lắm. Cái tay nó không có. Cái hơn nữa khi này cũng làm biết đó con. Dạ. Làm cho cô đó, cô đi Sài Gòn á. Con gái làm cũng ngon lắm. Vậy đấy chứ. Họ nói gì cũng có con. Dạ. Mình đói thì chân ha bò miệng. Thế giờ làm sao? Phở bò chứ. Bò có ăn cho con. Chứ mà làm sẵn cho. Nó khổ vậy.
để cũng bà lấy ra lại cái tay con. Nó ra kẹo nó nặng lắm con ạ. Dạ. Ồ, ra kẹo nặng. Tở mình quất tở lại, tở khô ra, mình quất vô, Dạ. nó đều kẹo. Cái này không biết quất là nó không có ra, kẹo nó không có dẻo đúng không ngoại? Dạ. Dẻo mà nữa quất chứ con. Dạ. Nó nóng mà nữa quất, nó nguội thôi chứ. Dạ. Đứng đó mà kéo ra, nó cứng nhắc. Dạ. Đó, Nó nhờ dẻo dẻo đây nè, nhờ cái nóng này nè. Đây là Nó dễ là hồi làm hết rồi. Dạ, dạ. Con muốn phụ ngoài lắm nhưng mà chắc chắn vô là nó hư luôn cái mẻ kẹo đúng không ngoại? Đó. Cho nên các bạn cũng các thánh chém gió cũng bớt chém giùm nha. Đó. Muốn vô đừng vào, nếu mà muốn vào làm cũng được đâu, làm hư nguyên cái mẻ kẹo của ngoại á. Nó đóng cục là xong luôn, là vứt luôn. Cái gì mình cũng làm sẵn hay con. Dạ. Nó tới mình làm cái mình trút. Dạ. Hồi nãy nó có 3 kg thôi, lúc cầm lên nó không thấy nó nhẹ nhàng, mà lúc quất nó xong rồi nó nhìn thấy nó nặng nề dễ sợ luôn á. 3 kg này. Dạ. Không, hồi nãy đó. Chứ bây giờ nhiều hơn rồi đó, con không biết có phải Nó không? ra. Nó ra. Dạ, nó nở ra. Quất thì nó mới nở. Không quất nã đường không ra con than. Dạ, đúng rồi. Làm kẹo kéo thì khác. Dạ. Nó dẻo chút. Mà làm kẹo đây mình hơi vòng chút. Dạ. Nó nguội nó mới vòng. Kẹo ú thì nó giòn. Còn kẹo kéo thì nó dẻo hơn. Nhưng còn dãy thôi. Dạ, nhưng mà cách kéo cũng giống vậy. Mình không có quất. Dạ. Quất rồi mình mới Dạ. biết kéo. Dạ. Rồi mình cũng đổ đậu đổ đồ vô. Dạ. Cho đều. Ồ, nhìn giống như vàng ha. Mấy bà ở đây đâu có chịu làm. Dạ. Sướng nó quen rồi con. Ăn rồi nằm lên nằm xuống nó quen. Mình lô đặng mà. Dạ. Ngoại thở là mạnh nó lắm. có ra có vô mình, con người mình đã thở. Dạ. Mà không làm mà con người mình nó mệt. Mệt lắm. Cứ nó ngủ trưa ra dậy. Dạ. Một hoặc dậy nó cũng đời con người. Dạ. Bà nào nói con có đúng không? Dạ, đúng. Dạ. Cái này mệt thì mệt tại chỗ, nhưng mà nó giống như mình thể dục á. Dạ. Đó cũng như mình tập thể dục á. Dạ. Tay chân nó không có nhấc cái nấu. Dạ. Với lại mình thở nữa. Thở. Dạ. Vậy là nó đổ màu rồi nó khỏe lắm. Dạ. Thế con cũng hiểu nha, một Phật. Dạ. Đó, bây giờ trắng rồi đó. Dạ. Giờ ăn tới rồi nghe con. Ồ, nó giống như vàng á. Nhìn cái kẹo khi mà quất xong kéo dài nó giống như là cái vàng. Sự quý còn hơn vàng. Mấy chị ăn cái kẹo mấy chị quý cứ hơn hỏi vàng. biết. Dạ. Hỏi bà nào làm sao cái kẹo ngon dữ á, một Phật thì làm cho con đổ đầu đổ đồ vô cho. Chứ sao con? Chứ đừng nói mình ấy có tiền mình ra mình mua mình ăn. Dạ. Mình ăn á nó ấy bị mấy bà về làm đi. Dạ. Kẹo nó chịu khó mua chừng nửa cái đường cũng được. Quất cho con ăn. Nó không biết đàn làm mà. Không biết hay lên trên này. Tôi bày cho mấy người cái bà có nghề mà bà chỉ ấy. Một Phật sẽ giấu tay. Mà mốt mình có đi người ta mấy bà bán chứ. Dạ. Cái đồng nuôi con chứ. Mắc mấy gì. Nhưng mà con nghĩ chắc là cũng không phải ai cũng chịu khó nổi về đâu bà ơi. Giờ trắng không ở trang con. Ra kẹo nó nặng lắm. Dạ.
đây mà đàn ông quất hết ngon lắm. Dạ. Bánh này mạnh tay nè. Dạ. Giờ bà quất miết bà làm miết nó cũng hơi yếu không? Nhưng mà đàn ông cũng phải biết, chứ còn không thì nó cũng đóng cục luôn. Dạ. Đúng không bà? Phải làm riết nó mới quen chứ. À. Gần tới rồi con. Dạ. Tới kẹo rồi. Tới là nó cứng. À, tới là nó cứng. Dạ. Nhưng mà hãy nó cứng quá là nó hư lên là xong luôn. Là tiêu Cứng luôn. quá kéo không ra. Còn cứng quá là coi như hư luôn. Được rồi đó. Dạ. Rồi bà lấy ra. Bà lấy ra bà bỏ một bòn. Đó con thấy không? Dạ, bà xoay. Nó có dầu nó tróc. Dạ. Nó ơi đứng đó mà rửa. Dạ. Rồi lấy cái bột mình đi rồi đó. Nó có cái này nó bị thùng. Dạ. Đó là gì bà? Mình đi. À, vani. Chè đó. Dạ, dạ, Cái con vani. bỏ cái đây cho con. Dạ, đúng rồi. Dạ. Nếu không có cái đó là bây giờ ở kẹo. Mở luôn đi cho bà đấy. Dạ. Mở luôn cho bà. Bỏ ít cái đừng có bỏ nhiều nữa. Dạ. Bỏ nhiều nó đếm. Một ống hả bà? Để bà kéo ra cho nó đều ha. Làm nó phải đổ mồ. Dạ. Làm nó không đổ vào rồi sao mà làm. Đổ vậy đó con. Thì thấy lên nó về. Lấy bụng lên đây bà chưa? Dạ đây bà. Dạ rồi. Lấy hơi cây con. 2 cây vậy. Hơi cây. 2 cây. Bà thay vô. Cho nó thua. Nhiều quá thì nó lại đắng. Không. Hơi cây thôi. Dạ rồi đây. Làm quá cây là nó đếm. Dạ. Làm nó quen rồi con. Dạ. Giờ banh ra. Banh ra để chơi con. Đổ đậu. Dạ. Đổ đậu với một đổ mè. Ừ. Để mình sắp. Mình kéo ra đây rồi. Kéo hết. Rồi mình sắp. Dạ. Nó làm cái gì cũng có chuyện khó chứ con. Chứ còn làm là cứ nó làm không được, làm không được. Mình làm cho nó đều. Kéo cái anh thì vô cái đây. Thì dính đột cái đổ cái vô trong này cái nó chảy hết ra con. Đầu á. Dạ. Nó không tét được. Nó bơ cái này. Nó hơi cái này mình quất gì vậy? Dạ. Nó bơ cái này nè. Nhãn kẹo đó con. Dạ. Cho nó lòi chút nó đậu đủ không rồi. Thấy nó dễ không? Đấy chứ. Uống một rượu bánh táo quán
cho nó lò cho chút nữa, nó lò nó đổ đầu con ơi, đổ đầu ra ngồi đó. Mồ hôi, ngoài đổ mồ hôi quá trời luôn rồi. Đặc tả cái mồ hôi. Cái gì mình cũng có chịu khó. Thôi là mới vô khổ lắm chứ bạn, khổ thì cả trăm. Giờ cũng hơi đợi đợi cũng nhờ mấy chú nói sao có vậy. Rồi ở đây này cũng ba bữa Tết cũng giúp đỡ lại, cũng cho được cái hậu an cũng mừng, nói sao có vậy. Cái hậu kia thì nó cực quá. Đó, đầu nó coi. Cái hầu mà Bác Hồ á. Dạ. Đây hồi đó bà mới có 15 tuổi. Dạ. Bác đi ra mà miền Bắc á. Ừ. Bác đi xe ngựa. Ừ. Hồi đó bác đi xe ngựa. Hồi đó bác đi là bác dút hết đầu như đồng hả con? Dạ. Dạ. Bác dút hết rồi bác có hứa, bác nói bác ra thời gian là bác về. Ừ. Rồi nói mình bác đi ra thời gian bác đi luôn cho về vậy. Quay rồi. Mà thiệt ổng đi luôn nữa chứ. Ổng đâu có về. Đó, lại cái gì đâu. Nó có hơi bột nó không có chảy nha con. Dạ. Ừ. Cái đậu nó nhiều. Ừ. Cái nhiều cái đậu nó đổ hết. Đổ ra ngoài đó con. Muốn vô kéo mà không sợ hư của bà. Vô thấy vậy đó. Nhà cửa ra ướt hết trơn rồi trời. Một. Dạ không, nhà ướt con nói con muốn kéo phụ bà mà con sợ con kéo hư của bà. Dạ không có hư. Không hư. Thế đi, kéo. Kéo cái đầu đây. À con kéo đầu đây hả? À, không phải cái đây. Đây. Dạ. Đây. À quay đây đầu này cho bà kéo ha. Để nó dưới đất thôi. Rồi, dạ không. Đó. Bà biết rớt cái này dưới đất. Ừ, cái như bà đây. Dạ. Vậy đó. Nó về muốn ăn nó ăn chứ có gì đâu. Ôi mình kéo. Không, con kéo ra này. Đó. À nó phải vuông Ừ, vức. nó không phải... có đổ đậu. Ừ. Nó kệ nó. Lỡ. Thôi, anh đi ăn thử đi. Ăn thử đó con. Giờ còn nóng nó ăn thử. À. Chút nữa nó nguội nó cứng. Ồ, ngon quá. Trời ngon quá rồi. Thơm dã man ngon. Chút nữa nó cứng hả con. Nghề nào ra nghề nấy. Dạ đúng, nghề nào là nghề đấy cái con này. Mấy bà cứ nói chỉ cái gì học đi lên. Dạ đây được không anh? Được, ok. Ok. Sao mình kéo nó là nó bị Thì, bà có một cái gì bà gọi điện không được, bà gọi cái máy đó không được. Dạ. Ừ, mà cái gì bà không hiểu hết, mà để cái đó bà không hiểu được. Khổ. Chứ không bà mua cái bà coi bà nghe cũng được chứ. Dạ. Không biết đâu. Không chắc bà phải nên mua đó. À. Hôm cháu nó cho cái mà nó bà nội dùng không được.
Ngắt tiếp được dứt khoát luôn hả? Ồ, ngắt kiểu này hư kẹo hết. Phải để nó coi, để nó bờ là cái không chết luôn. Kéo kiểu này là không đủ xã hội. Kẹo ngon lắm luôn á. Vì do làm không quen con. Vậy cái mình trên ảnh mình bỏ ra ngồi, mình kéo cái khách luôn, một Phật. Dạ. Còn bột có chén mà đủ. Con bé, con ấy con đổ dầm bột bà coi. Có cái gói bột ở trong đó con. Cây này ok không bà? Có cái chén xúc, con xúc đổ ra cho bà. Cây này ok hả bà? Ừ, nó nhiều bột. Đó, cái đầm bột ở đó. Đó. Thế nó lắm, nó con rửa tay nha. Nó bột nó. Ok, đủ luôn. Ok. Giỏi đấy he. Cũng giỏi chứ. Dạ. Cũng biết cái chứ. Đổ bột giỏi ghê á. Con làm không được chứ. Tốt quá rồi đó. Em này đổ bột được á. Vậy đó chứ. Thôi được rồi con, đổ một chén nữa là được á. Đổ một chén nữa thôi con. Thôi. Nó nhiều bột nó đỡ nó nãy. Kẹo ngon thật sự. Đậu chứ trời, ngu Phật. Ra thấy bà Tề nó vui quá, nó ngu Phật. Cái tên đó là tên của ông chồng á. Ông chồng á, tên của ổng á. Tên Tèo hả? Tên mình á thì Bồ Nguyễn Thị Nhỏ. Ủa sao nó Nguyễn Thị Năm? Hầu kia cho mẹ nuôi không được. Dạ. Phải đặt cháu. Cháu Tây. Nguyễn Thị Nhỏ hay chứ không phải Nguyễn Thị Năm hả bà? Rồi bây giờ thì ưng hồng á, Bồ Nguyễn Thị Năm ở đây. Năm. Còn Tèo là tên của chú. Nó sao có vậy cho mình giấu đắt vậy. Thiệt giòn thời vậy lửa con. Dạ. Rồi quý vị các bạn. Bây giờ mình nói cái gì cho nó ấy con. Dạ đúng. Trời có kéo. nó có mà không nó không. Dạ đúng. Chứ còn hồi á ông ưng bà nội á. Một đã ra ni á trước á. Ra ni ông á nghe. Một vợ một chồng ta còn Biển Đông. Mà ông mà sau này ông đi ra gớ là bà nào là tôi không đồng ý. Người Quảng Nam một ăn một nó một. Ăn hơi nói hơi. Dạ. Chứ đừng có nói giấu. Nó giấu là không được đâu. Mà mơ mốt mà ông đi theo bà khác á là cho ông đi luôn. Là bò. Dạ đúng rồi. Một giờ Che chồng nó dễ ở. Ba vợ ấy là dạ. sau này bà này cứ gan cả bà kia gan cả chồng nụ mấy cái con nó cũng tội nữa. Nó lớn này. Quan thống quá. Nó cực khẽ đó con. Dạ đúng rồi. Nó cà khịa đó. Dạ với cái con. Đúng rồi, bà nói hay, bà nói đúng tâm lý với mấy đứa này nè. Mấy đứa này có giò ham lắm, khoám ham. Ông có giò cũng là chồng. Mà đúng rồi. Ông có nôn cũng là chồng. Dạ. Mà tôi có giò nữa là tôi cũng vợ ông. Mà ông có tôi có ái nữa là cũng vợ ông thôi. Sao con bị bể hoài bà? Không có đậu. Không có đậu. Con kéo nó bị bể hoài vậy. Dạ con. Trình độ con kéo mà sao nó cứ bị bể hoài. Vậy nè. Cũng tốt nghiệp đại học cũng kệ nè. Nhây, tốt nghiệp đại học Nhây University mà sao kéo nó thông thả con người con. Dạ. Đừng có gấp đúng không bà? Phải kiên nhẫn á, cái này làm phải từ từ. Làm tư mình làm. Đừng. Rồi. Bóc vô tay nó bể nữa thôi. Trời ơi sao chết rồi, phá quá. Thôi không làm nữa. Nó ngon gì vụ vậy đó chứ. Ngon là giờ đó. Mà làm không nó đâu có ngon con. Dạ. Kèo mà không có gừng nữa là coi như là cái kẹo nó không có ngon. Nó phải có cái gừng. Làm tới đâu bể tới đó. Nó thơm. Kẹo ngon quá bà, con nói thật á. Cái đường nó thơm. Ngon lắm luôn.
Mình nhớ chỉ có một mạnh thường quân là cũng dặn là phải mua có một mạnh thường quân ở Sài Gòn gửi cho bà 3 triệu nha. Dạ không, gửi biếu bà 3 triệu nhưng mà rồi xong rồi anh nói dạ không, anh nói là phải mang cho ảnh về 3 cây kẹo của bà. Anh mua 3 cây kẹo, 3 túi kẹo bà trị giá là 3 triệu. Mà bà bán một túi kẹo là có 1.000 đồng thôi, 5 viên hoặc 6 viên. Đó mà anh mua 3 túi mà anh nói là anh sẽ biếu bà 3 triệu đó. Anh yên tâm nha anh ơi em. Dạ. Giúp đỡ cho bà nội vậy cũng mừng cho mấy chú ra rồi thấy cũng mừng rồi đó. Mà không biết nói sao đây. Có khăn giấy không? Cho bà lấy khăn giấy không? Mồ hôi quá rồi. Vậy nó cũng đỡ, nó ăn chay nó cũng đỡ. Dạ dạ. Không đau nữa. Dạ. Chỉ làm cái đây mình nó đau. Không, khăn giấy ướt nữa, khăn giấy ướt. Ướt thôi. Trời ơi. Con thấy không? Đậu cho con. Đậu cho. Mồ hôi quá rồi, mồ hôi ngoại ơi. Thôi được thôi con. Đậu quá. Dạ. Ướt vẫn khăn. Đậu nó nằm ở trong đó con. Dạ. Ngon quá. Rồi. Kẹo ngon không? Dạ, thưa quý vị các bạn, cái video này có thể nói là một trong những cái video mà dài nhất. Video nào mình cũng muốn thông thường mình làm ngắn thôi nhưng mà để giữ nội dung chính lại cho cái chương trình đó. Nhưng mà thật sự thì ngoại hay quá, ngoại nói chuyện hay rồi cái hoạt động của ngoại liên tục là mình tiếc quá, mình không thể nào dừng lại video được. Video này hình như chắc cả tiếng đồng hồ nếu mình đoán không lầm đúng không? Cả tiếng hả? Ôi ôi. Nhưng mà mình tin chắc rằng tất cả quý khán giả sẽ rất là yêu thích và sẽ xem từ đầu tới cuối. Dạ. Cái thứ hai nữa là một lần nữa thì ngày hôm nay là 9 tháng 10 năm 2020. Bây giờ là 6 giờ 20 phút. 7 giờ rồi. Dạ, 6 giờ 20 phút tối. Mới mau nghe. Dạ, nãy mình còn lúc 4 giờ mấy. Đó, thì mình ở đây với ngoại được 2 tiếng mấy rồi, 2 tiếng hơn. Đó. Chứng kiến toàn bộ quy trình ngoại làm chưa đâu, còn cắt kẹo nữa. Đúng không ngoại? Đó, nhưng mà mình xin khép lại video này ở đây và một lần xin chốt lại với quý vị và các bạn thông tin rất là quan trọng. Mong là mọi người xem hết cái video này để thấy thông tin này, đó là mình quyết định sẽ không có di chuyển địa điểm nữa mà sẽ bán ở tại chợ Buôn Hồ, ở cách chợ Buôn Hồ mấy bước thôi, ngay ngã tư đường Hoàng Diệu và Nguyễn Tất Thành, vào lúc 9 giờ sáng ngày 11 tháng 10 năm 2020. Và thật sự mình nghĩ chắc nếu mà hôm nay tới đây rồi cũng biết là nếu mà nói giờ đưa ngoại lên Buôn Mê Thuột chắc ngoại cũng không đi nổi, khó lắm đúng không? Ngoại không thể đi được. Đó. Và đi thì cũng được nhưng mà rồi đi lỉnh kỉnh rồi nói chung là rất là phức tạp. Thì hy vọng rằng quý vị các bạn, đặc biệt là các khán giả của Colorman ở tại Đắk Lắk, nếu mình gần Buôn Hồ thì chạy tới, còn những bà con ở Buôn Hồ thì chắc là hãy ra đây một lần cùng với ngoại Tèo, cùng với Colorman một lần để ủng hộ ngoại có một cái buổi bán hàng không thể nào quên. Đó. Ở cái tuổi mà U90, cũng không biết ngày nào là ngày, không biết ngày mai là ngày nào mà cũng không biết, nói chung tương lai là không biết như được, cho nên là những gì mình làm được thì mình cố gắng làm, mang lại cho ngoại một chút niềm vui tuổi già nha. Ngoại mấy chục năm rồi khổ lắm. Một số bạn thì cũng có chia sẻ hoặc là một số thông tin mình cũng có nắm được. Số người nói ngoại cũng đầy đủ sung túc lắm, sung sướng lắm này nọ này kia. Mình nghĩ đó thật sự mục đích của chương trình Tiếng Rao không phải là đi tìm những nhân vật mà quá khổ, quá nghèo và không còn một con đường nào để mưu sinh, không phải. Mà đương nhiên là những Tiếng Rao hướng đến những con người mà sống trong mọi hoàn cảnh, dù là nghịch cảnh, dù rất khó khăn, do tuổi tác, do khiếm khuyết cơ thể, do vân vân rất thiếu điều kiện hoàn toàn, nhưng mà vẫn quyết tâm lạc quan, kiên cường, chiến đấu, kiên cường, tự mình mưu sinh, không nhờ vả, không xin xỏ và lúc nào cũng nụ cười trên môi. Nếu quý vị và các bạn xem từ đầu chương trình của Tiếng Rao thì hầu hết các nhân vật Tiếng Rao, hầu hết mình nghĩ là thậm chí là tất cả luôn, tất cả nhân vật Tiếng Rao đều như vậy. Và đó mới là tiêu chí chính của chương trình. Và một cái tiêu chí của chương trình nữa đó là
đây là những cái nghề. Được rồi con. Dạ, đây là những cái nghề mà những cái nghề mình nghĩ là những cái nghề mà mang lại những cái sản phẩm mà chỉ có tuổi thơ chúng ta. Nó là những cái kẹo tuổi thơ, những cái kẹo ngọt của tuổi thơ chắc chắn không thể nào quên được. Đó chính là mục đích của Tiếng Rao. Rồi, mong quý vị các bạn một lần nữa 9 giờ sáng ngày 11 tháng 10 năm 2020 tại ngã tư Xuân Diệu và đường Nguyễn Tất Thành, thị xã Buôn Hồ, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk, rất gần với chợ. Quý vị các bạn ra đó nha. Rồi, thông báo tin vui cho tất cả các khán giả Buôn Hồ. Mình rất là áy náy khi sáng nay phải thông tin là di chuyển địa điểm, nhưng mà thật sự thời tiết nó làm cho mình phải lo lắng nhiều thứ. Tất cả các mạnh thường quân muốn ủng hộ cho chương trình vui lòng liên hệ fanpage của Nga Xoài Chua, liên hệ fanpage chính chủ của Nga Xoài Chua, hoặc là gọi vào số điện thoại của Nga Xoài Chua, đó là 0936 842 505 nếu mình nhớ không lầm. Nói hoài không được. Đúng rồi. Dạ. 0936 842 505, đó là số điện thoại của chính chủ Nga Xoài Chua, để liên hệ làm sao có thể làm những cái quy trình, những cái thủ tục gì đó để có thể giúp được ngoại. Và hình như bên mình cũng đã mở tài khoản cho ngoại rồi chưa? Dạ, chưa mở được, cho đang phải làm lại chứng minh nhân dân ha. Ít ra vậy sao? Thì đã đi làm rồi, chiều này là ngoại đã đi làm trước khi ghé vô. Cái vậy có lời liệu có kịp không? Khoảng 1 tuần mới có kịp. Rồi, như vậy thì mình sẽ thông báo sau nha, quý vị các bạn thân mến. Sẽ thông báo sau và chắc chắn cũng sẽ thông báo một lần nữa để có quý bà con cô bác nào ở xa gần muốn ủng hộ cho ngoại sau khi chương trình kết thúc. Sau khi cái tập Tiếng Rao của ngoại được khép lại thì vẫn rất là mong nhận được mọi người gửi tới cái tài khoản của ngoại thì một tuần lễ sau này nữa. Đó. Xúc động quá, mà nói thiệt, quan trọng nhất là kẹo ngon lắm. Vui hen. Dạ. Một mặt. Để cho mà con người mình nó khỏe. Dạ. Dạ. Có lưu động nó mới khỏe đó. Dạ. Một mặt. Có lưu động rồi. Nằm lên nằm xuống nó đừ con người đó. Đó, rồi những cái này lát mình sẽ thành những viên kẹo cắt. Rồi quý vị các bạn nhớ đón xem tập full của Tiếng Rao 4.0 nha. Cái này là những cái tập hậu trường và những cái tập là tiền trạm hoặc là hậu trường thôi, bên lề thôi. Cho nên quý vị các bạn hãy đón xem một cái tập full đầy đủ của Tiếng Rao với những beauty shot vô cùng đẹp, vô cùng lung linh trên sóng truyền hình HTV7 vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ 6 hàng tuần, bắt đầu từ ngày 16 tháng 10 năm 2020 trên kênh HTV7. Quý vị các bạn đừng bỏ lỡ nhé.